Ở Đông Nam Á thì tất cả các nước đều có biển trừ nước Lào, chắc chắn là như vậy. Hãy thử kể mà xem, tất cả các quốc gia Đông Nam Á đều có biển. Mà không có biển thì xuất nhập khẩu thì lại dựa vào đường bộ, đường sắt, đường hàng không. Tất cả những đường này đắt đỏ hơn rất nhiều, bởi vì khoảng 80% thương mại thế giới thì đi bằng tàu biển. Ấy vậy mà giữa bối cảnh không có biển như Lào, Lào vẫn làm được một điều mà nhiều người không ngờ. Đó là dùng cảng biển của Thái Lan như là hải cảng của mình. Việt Nam cũng giúp Lào có biển qua cảng Vũng Áng. Vậy còn Thái Lan và Lào đang xử lý vấn đề này như thế nào? Hãy nói một chút về địa lý của nước Lào. Có thể nói là địa lý của nước Lào thì rất là khó khăn. Lào bị nhốt giữa xung quanh là các nước láng giềng và hoàn toàn không có đường ra biển. Hãy nhìn sâu hơn một tí. Diện tích nước Lào bằng khoảng 2/3 diện tích Việt Nam, tức là diện tích của họ hơn 230.000 km². Khoảng 70% diện tích này đó là núi và cao nguyên. Đường xá nếu mà đi về phía Việt Nam thì phải qua dãy Trường Sơn quanh co có độ dốc lớn. Không có biển đồng nghĩa với việc không có cửa ngõ tự nhiên để mà vươn ra thế giới. Bởi vậy nên người ta gọi Lào là một quốc gia nội lục. Quốc gia nội lục tức là quốc gia bị khóa trong đất liền. Nhưng Lào còn khổ hơn cả một quốc gia nội lục bình thường, tức là vừa bị khóa lại vừa có nhiều núi. Kết quả là gì? Là giá vận chuyển hàng hóa ở Lào thường cao hơn khoảng 20 cho đến 50% so với các nước gần kề đều là các nước có biển. Một container từ Lào đi châu Âu sẽ đắt hơn container từ Thái Lan đi khoảng cách tương tự, khoảng 600 cho đến 1.000 đô la Mỹ. Và đường xa thì thời gian giao hàng sẽ chậm hơn từ 3 đến 5 ngày do phải trung chuyển qua biên giới. Mà Lào thì hay xuất khẩu nhiều thứ dạng thô, mà thô thì thường là nặng, đó là quặng đồng, kali, gỗ, cao su. Những loại này không thể gửi bằng máy bay, cũng chẳng thể trôi theo sông như thời cổ đại, và chúng cần cảng biển. Địa lý khiến Lào giống như một người muốn đi bơi nhưng mà ở giữa rừng, cách bãi biển cả 100 cây số. Muốn sống được thì Lào buộc phải tìm đường ra biển bằng mọi cách. Lào có 3 hướng chính để tìm đường ra biển. Đầu tiên là hướng qua Việt Nam. Hướng qua Việt Nam là hướng ngắn nhất về mặt lý thuyết nếu mà tính cho Lào. Lào sẽ đi qua những con đèo hoặc qua cửa khẩu Cầu Treo, qua Hà Tĩnh, Nghệ An, ra cảng Vũng Áng hoặc là Cửa Lò. Nhưng có một vài vấn đề như thế này. Dãy Trường Sơn thì nhiều đường đèo, cua tay áo độ dốc lớn, hay là xe container chạy đường này thì rất là mệt. Theo tính toán của những công ty chuyên về vận chuyển, chi phí vận tải đường Lào-Hà Tĩnh cao hơn khoảng 20 cho đến 30% so với đường đi Lào-Thái Lan bởi vì đường xấu và đèo dốc. Lào và Việt Nam cực kỳ thân thiết nhưng về mặt kinh tế vận tải, doanh nghiệp Lào vẫn chọn con đường dễ hơn. Chi tiết về cảng Vũng Áng chúng ta sẽ đề cập đến một chút ở phần sau của video. Đường thứ hai đó là đường qua Campuchia ra cảng Sihanoukville. Nghe thì cũng rất là hợp lý, Lào không có biển, Campuchia thì có cảng Sihanoukville. Vậy tại sao Lào không đi nhờ đường Campuchia để mà ra biển? Nhưng thực tế thì xa và khó hơn bạn nghĩ rất nhiều. Từ miền Nam của Lào muốn xuống được Sihanoukville, hàng hóa phải đi xuyên qua những khu vực cực kỳ hẻo lánh của Campuchia, nơi đường xá chủ yếu vẫn là những quốc lộ nhỏ, ổ gà, ổ voi, ổ trâu, ổ bò. Hoàn toàn không có một tuyến đường cao tốc quốc tế nào kết nối thẳng, giống như kiểu đường của Việt Nam mấy chục năm trước. Hình dung như thế này, thay vì chạy thẳng một mạch xuống biển, hàng hóa của Lào phải lách qua vùng rừng núi, đồi dốc, dân cư thì thưa thớt, xe container phải bò chậm như rùa vì đường hẹp và cong. Thậm chí mùa mưa còn bị sa lầy. Từ Nam Lào xuống Sihanoukville, quãng đường có thể lên tới trên dưới 900 cây số, dài gấp rưỡi tuyến đường Lào, Thái, biển. Đó là chưa kể đến hệ thống đường bộ Campuchia thì vẫn đang phát triển. Cho tới nay, chỉ có vài đoạn cao tốc ngắn như là Phnom Penh Sihanoukville chẳng hạn, dài gần 200 cây số. Còn lại các tuyến nối với Lào hoàn toàn không đạt chuẩn để vận tải nặng. Vì vậy, dù Campuchia có cảng, nhưng việc đưa hàng Lào qua Campuchia thì thậm chí lại còn là đi một cái đường vòng phức tạp hơn. Vì chính Campuchia, mặc dù có cảng Sihanoukville, nhưng họ vẫn muốn xây một kênh đào nối thẳng vào phía trong, đi cho nó tiện hơn nữa. Và hướng thứ ba, đó là qua ngả Thái Lan. Đây được coi là lựa chọn ngon, bổ, rẻ nhất ở thời điểm hiện tại. Lưu ý rằng ở thời điểm hiện tại. Từ thủ đô Viêng Chăn sang Thái Lan chỉ cần qua cầu hữu nghị Lào-Thái. Sau đó thì đi qua những con đường tương đối là bằng phẳng và thẳng. Thái Lan có mạng lưới đường bộ, đường sắt cũng thuộc vào loại tốt nhất Đông Nam Á. Sau đó từ Bangkok thì hàng hóa sẽ xuống một cảng gọi là cảng Laem Chabang, khoảng 120 cây số. Tổng quãng đường từ Viêng Chăn, tức là thủ đô của nước Lào, đến cái cảng biển mang tên là Laem Chabang khoảng 700 cho đến 750 cây số, đa phần là đường phẳng. Chi phí vận tải rẻ hơn đi sang Việt Nam trong nhiều trường hợp. Vậy là doanh nghiệp Lào họ một phần nào đó đã bỏ phiếu cho Thái Lan. Nhưng đó chưa phải là phần thú vị nhất. Phần thú vị nhất đó là việc Lào còn có cảng riêng ở Thái Lan. Nghe rất lạ nhưng mà hợp pháp 100%.
Dựa theo Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển, các quốc gia không giáp biển có quyền tiếp cận biển thông qua nước láng giềng. Và dựa theo cái nguyên tắc này, Lào và Thái Lan đã ký một thỏa thuận nổi bật nhất là Thái Lan có cảng cạn riêng cho Lào. Lưu ý ở đây là cảng cạn chứ không phải là cảng biển. Và cảng cạn này nằm ở tỉnh Nakhon Ratchasima. Tỉnh này nằm ở miền đông bắc của Thái Lan. Ở đây thì hàng hóa của Lào sẽ được tập kết, được xử lý giấy tờ, được niêm phong container, rồi được coi là hàng xuất khẩu trực tiếp của Lào, không phải là hàng của Thái Lan. Nakhon Ratchasima lưu ý, đây là một tỉnh nằm sâu trong đất liền của Thái Lan, hoàn toàn không có biển, nhưng coi đây là một cảng cạn và coi đây giống như một cảng biển. Cứ hình dung như thế cho nó dễ hiểu. Nếu các bạn thấy Nakhon Ratchasima quen thuộc thì Thái Lan có sân vận động Nakhon Ratchasima, một thánh địa cũng rất nổi tiếng. Nói một cách dễ hiểu hơn nữa thì đây chính là phần lãnh thổ kinh tế của Lào nằm trong đất Thái. Những cái container sau khi mà tập kết ở tỉnh Nakhon Ratchasima, một tỉnh hoàn toàn trong đất liền, sẽ đưa xuống cảng biển Laem Chabang, cảng lớn bậc nhất Thái Lan và có thời điểm nằm trong top 25 thế giới, với sức thông quan khoảng 8 triệu đơn vị container mỗi năm. Vậy là không có biển nhưng lại có một điểm tập kết trong đất liền Thái Lan, tạm gọi là cảng ảo, mà hoạt động thì cũng chẳng khác gì là cảng thật. Laem Chabang giống như là một đường thở cho nước Lào. Đây là siêu cảng nước sâu đón được những tàu container cỡ lớn, trang thiết bị thì hiện đại, tốc độ bốc rỡ nhanh và cái việc vận chuyển ở Thái Lan thì cũng cực kỳ chuyên nghiệp. Từ đây thì hàng hóa của Lào sẽ được xuất đi Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu, Trung Đông, vân vân và vân vân. Tất cả đều thông qua cảng này, Laem Chabang. Số container hàng năm của Lào qua cảng này ước tính đạt khoảng 250.000 cho đến 300.000 đơn vị container tùy năm. Thậm chí có những năm 70% hàng hóa xuất khẩu của Lào đi qua Thái Lan trước khi đi ra biển. Tại sao Thái Lan lại cho Lào dùng cái cảng này? Phải chăng là họ thân với Lào hơn là Việt Nam thân Lào? Thì câu trả lời không chỉ là việc thân thiết, việc yêu ai hay là quý ai, mà tất cả đều là bài toán kinh tế hết. Lào vừa là thị trường, vừa là bạn hàng lớn của Thái Lan. Thái Lan xuất khẩu qua Lào mỗi năm khoảng 6 đến 7 tỷ đô la Mỹ, chủ yếu là xăng dầu, máy móc, vật liệu xây dựng và hàng tiêu dùng. Để Lào phát triển cũng đồng nghĩa với việc là Lào sẽ tiêu thụ nhiều hàng Thái Lan hơn và như vậy là có lợi cho Thái Lan. Thái Lan cũng muốn kiểm soát hành lang kinh tế Mekong, giống như Việt Nam cũng muốn nắm đường biển, thì Thái Lan muốn nắm trung tâm vận chuyển lục địa. Nếu Lào và Thái Lan gắn bó thì Thái Lan sẽ thành cửa biển của cả vùng sông Mekong và tất nhiên là của cả nước Lào. Vậy là tạo quan hệ tốt để giữ ổn định trong khu vực Đông Bắc Thái Lan. Vùng Đông Bắc Thái Lan thì chính là vùng giáp với Lào và người Thái ở vùng này nhiều người còn có quan hệ họ hàng với Lào. Mà quan hệ kinh tế tốt thì sẽ ổn định biên giới, phát triển được vùng Đông Bắc. Chúng ta đều biết rằng ở tất cả những khu biên giới, nếu mà người dân không được buôn bán, thậm chí là buôn lậu cũng khó hoặc là làm gì cũng khó, thì người dân không bám đất, không bám biên và rất khó để giữ biên. Ngoài cảng thì Lào cũng đang tận dụng tuyến đường sắt Thái Lan. Tương lai tuyến đường sắt cao tốc Trung Quốc, Lào sẽ nối đến Thái Lan rồi sang Malaysia và Singapore. Thế là Lào sẽ trở thành một trạm trung chuyển giữa châu Á, châu Âu và vùng biển của Đông Nam Á. Câu chuyện chưa dừng lại ở đây. Như vậy là vẫn phải phụ thuộc vào Thái Lan. Và Lào muốn tự chủ chứ không muốn phụ thuộc hoàn toàn vào Thái Lan. Thế là Việt Nam đã giơ tay giúp đỡ. Dự án lớn nhất và quan trọng nhất chính là cảng Vũng Áng. Thái Lan thì vẫn là đường nhờ, còn cảng Vũng Áng chính là cửa biển chính thức của Lào. Đây là một trong những tham vọng lớn nhất của Lào suốt bao năm, đó là tìm một lối ra biển ổn định, gần, rẻ và không phụ thuộc quá nhiều vào Thái Lan. Và câu trả lời nằm ngay ở Hà Tĩnh của Việt Nam. Cảng Vũng Áng vốn là một cảng nước sâu tự nhiên hiếm hoi của miền Trung, đã được Lào để mắt từ sớm và Việt Nam cũng hỗ trợ ngay. Hai nước đã xây dựng mô hình cùng nhau khai thác, giúp Vũng Áng trở thành cửa ngõ ra biển chính thức của Lào, được pháp lý hóa trong hiệp định song phương. Qua Thái Lan chúng ta lưu ý là vẫn vào một cái cảng cạn trên đất liền, sau đó mới vận chuyển ra biển. Qua cảng Vũng Áng thì như vậy là tiện hơn so với Lào rất nhiều. Về mặt chiến lược, đây sẽ là một cú đột phá. Lào có thể xuất khẩu những cái khoáng sản của mình ra biển, còn Việt Nam lại thu hút dòng hàng hóa từ Lào và Đông Bắc Thái Lan đổ về qua Hà Tĩnh. Nhìn trên bản đồ thì rất là lợi thế, rất là gần. Nhưng có một vấn đề, đó làm thế nào mà đi qua dãy Trường Sơn. Hai tuyến đường chính đó là quốc lộ 8A đi qua cửa khẩu Cầu Treo và quốc lộ 12A đi qua cửa khẩu Cha Lo thì đúng là thử thách cho những tay lái, phải siêu lụa mới đi được. Dốc cao, có những đoạn phải leo như là đèo Mụ Dạ hay là đèo Nậm Phao. Đường hẹp, chủ yếu là hai làn, xe container tránh nhau rất là vất, quanh co liên tục, nhớp nháp mùa mưa và đá lở trong mùa bão. Rồi những cái tuyến đường này cũng có nhiều đoạn chưa đạt chuẩn vận tải container quốc tế, khiến xe lớn đi vừa chậm vừa tốn xăng. Mà nếu như vấn đề này không được giải quyết thì thôi cứ đi qua đường Thái Lan chứ làm sao phải đi qua Vũng Áng.
Thế là có một dự án cao tốc mang tên Dự án cao tốc Viêng Chăn - Hà Tĩnh. Nếu mà dự án này được hoàn thành, nó được thiết kế dài khoảng 320 cho đến 350 km, thì nó sẽ nối thủ đô của Lào qua Bô Ly Kham Say xuống cửa khẩu Cầu Treo, rồi đổ thẳng ra Vũng Áng. Cục diện lúc này thay đổi hoàn toàn, đường qua Việt Nam chắc chắn là thuận, tiện, rẻ và nhanh hơn đường qua Thái Lan. Quãng đường sẽ được rút ngắn đáng kể, thời gian từ Viêng Chăn ra biển chỉ còn khoảng 5 đến 6 giờ. Container chạy tốc độ cao, chi phí xăng dầu giảm ngay và hàng Lào có thể xuống biển nhanh hơn cả đi đường Thái Lan. Cao tốc chính là chiếc chìa khóa vàng để Vũng Áng trở thành cảng biển chiến lược của Lào. Vậy tại sao trước mắt doanh nghiệp Lào vẫn chọn Thái Lan? Chúng ta phải nói là trước mắt bởi vì cái cao tốc kia nó chưa xong. Lý do rất đơn giản. Thái Lan đã có tất cả trong khi tuyến Việt Nam thì vẫn đang làm và chưa xong. Đường Thái Lan thì rộng, phẳng, chuẩn quốc tế. Cảng biển Thái Lan thì lớn, dịch vụ vận tải hoàn thiện hàng chục năm nay. Và doanh nghiệp Lào cũng quen làm ăn với Thái Lan từ lâu, họ ngại thay đổi. Quãng đường từ Lào đến đây thì cũng dễ đi hơn nhiều so với việc vượt qua dãy Trường Sơn. Kết quả là dù Việt Nam, Lào đã nhìn thấy tương lai rất sáng ở Vũng Áng, nhưng hiện tại giới kinh doanh bên Lào vẫn chuộng Thái hơn vì tốc độ, vì ổn định, vì chi phí, vì thói quen. Nhưng Lào không phải là một quốc gia cô đơn với hoàn cảnh của mình. Trên thế giới có hơn 40 quốc gia không giáp biển. Một số quốc gia có thể kể đến, ví dụ như là Áo, Hungary, Kazakhstan, Bolivia, Ethiopia, Uganda, Rwanda, Paraguay. Hầu hết đều yếu về thương mại, trừ một vài nước đặc biệt như là Áo, và cả Thụy Sĩ nữa. Họ rất là phát triển và rất giàu. Cái tổn thất kinh tế trung bình người ta tính của một quốc gia không giáp biển là khoảng 2 đến 3% GDP mỗi năm. Ở đây mới chỉ tính riêng chi phí vận tải, chưa nói đến những cơ hội khác. Lào cũng chịu thiệt như vậy, nhưng so với nhiều nước khác, Lào hay hơn ở một điểm, họ đi nhờ được Thái Lan, họ lại có Việt Nam giúp đỡ. Nhưng tất cả về Thái Lan thì không phải là miễn phí, mà đi nhờ có luật, có thỏa thuận, có quyền lợi rõ ràng. Còn Việt Nam thì chúng ta cùng với Lào làm những việc mà đôi bên cùng có lợi. Kết quả là Lào phần nào đó đã biến một nhược điểm của mình trở thành một lợi thế và họ đã giải quyết từng phần. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn những người anh em Lào. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.